thì ai rút tiền. Giữa đóng lại Này này. lắp cho bà con một cái giường để cho con đóng gạch. Tháo ra đóng lại đây kìa. Anh em cái cồn tao đóng lại hay không? Gần mà. Lắp không có người theo dõi nữa. Lắp nữa. Đấy, mai lắp tốt. Em xịt. Cái hồ ông cái giường rất chắc rồi. Rồi ép xuống rồi. Giận thoải mái. Được chưa? Sao là sáng? Các bố. Sao là sáng?